Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 11, Cổ Long Na Giả đã đánh lui hết 8 đồ đệ của Đường Tam Tạng. Khi một chiêu thất sắc cuối cùng kết liễu sinh mệnh của Đường Tăng được phóng ra, Ngao Tuyết đã kịp thời xông lên, ngăn chặn một đòn này. Sau đó, bằng vào sức mạnh bản thân bộc phát, hắn đã liên tiếp phá giải được sát chiêu của Cổ Long. Không chỉ vậy, còn có thể đánh lui ông ta. Lúc này, tại Thiên Cung, ngay chính giữa trung tâm, tên bại tướng ngày nào với tham vọng thay thế chức vụ của Sát Tâm Quan Âm vẫn không ngừng công kích về phía ông. Tên này thật sự bám dai như đỉa, vài lần Sát Tâm tưởng chừng như có thể lấy mạng hắn, thì bằng một cách thần kỳ nào đó, hắn ta lại có thể thoát được. Sau một hồi đấu đá qua lại, lúc này Thiên Cang Tinh phóng thích ra một thủ pháp kỳ dị. Từ sau lưng hắn, 3 khối vật thể tà thần tượng xuất hiện. Nương theo từng sự biến hóa, tà thần từ miệng những pho tượng kia liên tiếp phun ra đao hỏa, trùng trùng lớp lớp hướng về phía Sát Tâm đuổi cùng sát tận. Sự kết hợp của tà thần tượng và đao dân hỏa hải như thế này chính là bí thuật của cổ lão ác ma trong điển tịch Thiên Cung đã ghi chép. Nhiều năm trước, ông ta đến phù đảo Tù Lao gặp Thiên Cang Tinh và đánh thức hắn ta. Nhưng hắn cũng không nhớ đã phạm tội gì, chỉ biết rằng đã bị giam giữ tại đó rất lâu rồi. Hắn sinh ra làm thần nhưng lại có trái tim tá triệt để. Chính vì thế, cổ lão ác ma đã giải phóng hắn ta, và luyện ngục tà thần cũng chính là sức mạnh của cổ lão năm đó. Đối với một chiêu này, Thiên Cang Tinh rõ ràng rất tự tin, Sát Tâm di chuyển đến đâu, ngàn vạn hỏa đao đuổi theo đến đó, bao vây hắn ở giữa trung tâm. Đây là một sát chiêu không chừa chút sinh cơ nào. Lúc này, tại nơi an nghỉ của Thiên Tôn, 103 người giáng thế ra Thiên Cung, Đế Thích Thiên cùng thuộc hạ của mình đã đến trước mặt cổ mộ. Cuộc chiến hiện tại đang đến giai đoạn mấu chốt, Tam Nhãn Thần Tướng xuất hiện rõ ràng có thể ảnh hưởng đến kết quả trận đấu, cho nên ông ta chỉ có thể sớm một chút đánh thức ám ảnh do tổ xuất quan. Nguyên Thủy Thiên Tôn mỗi lần ngủ say là cả nghìn năm mới thức dậy, sát khí cuồng bạo được ông ta phóng thích ra, đồng thời tạo ra dị tượng lớn rúng động khắp Thiên Cung. Bóng tối đã bao phủ thiên giới triệt để, cùng với đó tất cả thiên thần đều cảm thấy áp bức tột độ. Một cơn mưa tuyết màu đen bất chợt cho người ta cảm giác lạnh thấu xương. Quay trở lại với Sát Tâm Quan Âm, đao kiếm vô tình đã bao vây khiến hắn dường như không thể cử động. Một tiếng sát từ miệng Thiên Cang Tinh phun ra, tất cả đao hỏa trực tiếp quy tụ lại một điểm, lấy Sát Tâm làm trung tâm. Không thấy động tĩnh gì, Thiên Cang Tinh đắc ý ngửa mặt lên trời cười lớn. Sát Tâm Quan Âm cả một đời kiêu ngạo, chẳng phải cũng bỏ mạng trong tay hắn ta sao? Thu lại quả đao trong không trung, hắn bất giác phát hiện trên lưỡi đao hoàn toàn không có máu, chẳng lẽ nó không hề đâm nát cơ thể của Quan Âm đại thần? Chính vì vậy, hắn ta lại phun ra nhiều hỏa đao hơn nữa, nhưng bản đao kiếm vô tình kia bị bắn ngược trở về, trực tiếp nắp vụn trên mặt đất. Bản thân hắn vẫn chưa thể ý thức được chuyện gì đang xảy ra trước mắt. Phía bên kia, Tam Nhãn Thần Tướng trong một phút sơ hở đã bị Nguyên Long đánh lui. Ông vốn rất coi trọng tình cảm năm xưa, nhưng là Nguyên Long trước mặt Âu cũng chỉ là một xác sống mang danh nghĩa ám hồn. Bản thân ông tồn tại đến ngày hôm nay chính là vì sĩ khí trong chiến đấu mà đi lên. Một cái xác sống này đâu thể làm khó được Tam Nhãn Thần Tướng cơ chứ. Thân hình khé độc, Thiên Chu phóng thích ra hướng về phía Nguyên Long, chính xác hơn là thiên dị tinh của ám hồn phát động công kích. Lúc này, ở phía trung tâm, Sát Tâm Quan Âm đã một lần nữa hiện thân. Thiên Cang Tinh triệu hoán tượng tà thần, phép thuật này đã rất cũ rồi, mà cái gì đã cũ vốn gì cũng không tốt. Thiên thần hiện tại đã ngày một siêu việt hơn xưa, vì thế Sát Tâm muốn hóa giải chiêu này cũng chẳng cần tốn sức. Đứng giữa biển lửa, ông hét lớn: "Tất cả hãy biến mất đi!" Sau câu nói đó, hỏa đao bất giác phóng ngược lại về phía Thiên Cang Tinh, đồng thời rụng rời hết trên mặt đất. Đối với Quan Âm đại thần bậc nhất thiên giới, những vũ khí tầm thường này dường như không có chút ý niệm công kích nào. Nhưng mà cũng đúng lúc này, dị tượng trên trời xuất hiện, các thiên thần vẫn hoang mang, chưa biết chuyện gì xảy ra, thì đội quân ám hồn lại như mở cờ trong bụng. Ám ảnh giáo tổ của bọn họ cuối cùng cũng xuất hiện. Đám thiên thần cao cao tại thượng kia so với vị giáo tổ tôn kính cũng chỉ là nhãi nhép mà thôi. Thời của các thiên thần sắp chấm dứt rồi. Đến đây thì cũng hết tập 12 Tây Hành Kỷ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.